Chúng con đã vất vả,
Mẹ chăm lo cho cuộc sống y, từng bát cơm chén nước ở trong nhà. Ngày hôm nay mẹ ơi, sao mẹ lại bỏ lại chúng con còn bé nhỏ? Con đã biết gì mà mẹ lạnh mình mẹ đi đâu? Mẹ ơi, mẹ có biết không, từ nãy con thua bàn kém mẹ, con khổ lắm mẹ. Mẹ ơi, mẹ đẻ cho chúng con lấy phải mồ côi, mẹ mất rồi. Con thương mẹ lắm mà chẳng biết làm sao. Sóc cho các con thì biết bao điều. Mẹ ơi, trên đời này con chỉ mong là thương mẹ ơi. Bố mẹ người ta, mẹ ơi, sáng đi ra thì đưa con đến trường. Còn cả có mẹ như ngày nào mẹ vẫn cứ con đi. Rồi mất đi mẹ thật rồi, con biết đi dựa vào ai? Ôi ơi mẹ ơi, từ nay
trong nhà. Ai nấu cơm cho các con của mẹ? Không có ai yêu à chiều, con ngập ngùi con khổ quá mẹ. Hãy độ trì cho các con của mẹ.